để mong ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới anh đón em về kết tình trăm năm. Đêm năm mới ngài làm thơ, thương rồi nhớ mà có sao lòng thần thờ. Kêu là cưới trên dưới hai nhà làm xuôi, ngủ bia chơi lén chín tháng mười ngày có cục cưng nuôi. Tình mặn nồng yêu đậm sâu có đức tơ hồng thì cũng không làm cho ta xa cách nhau. Em trong gạo anh cắm câu tính toán trong đầu, nhật quyết đâu em về làm dâu. Ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới anh đón em về kết tình trăm năm. Giang nhét sắp sân, không khí tăng hôn linh đình, ai cũng xì xăm đôi mình, nhìn tụi nó tinh bởi bên. Nhậu sáng đêm, rượu năm lít bia, năm chục lon, động phòng ăn ai lo cút lo cài kiếm tiền nuôi con. Hai nhà ta, nay thành xuôi, thêm thằng cu hay cô công chúa lấy kèn vui. Lo măn ăn, không là tiêu, anh em chi cốt, đừng ngủ chơi bơi tôi còn vợ yêu. Đến bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới anh đón em về kết tình trăm năm. Yêu thương nhau từ lâu mà anh chỉ muốn yêu lại từ đâu, yêu em khi còn thơ, yêu cho đến khi găng lòng bạc hàng đầu. Em ơi em đừng lo, kề bên em luôn luôn có anh, thề một câu luôn khi yêu là gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng lắm, coi bối ngày ngày hài lắm. Nàng ơi anh tới anh đón em về kết tình trăm năm. Đến đây để tham gia tham dự cũng như để chúc phúc cho đội viên ưu.
Và ngoài những món ăn thơm ngon bổ dưỡng mà gia đình đã chuẩn bị để tiếp đón toàn thể quý vị, thì ngày hôm nay gia đình có mời đến đây anh em âm thanh ánh sáng ban nhạc Nguyên Thuận để được phục vụ tất cả quý vị trong chương trình văn nghệ để hát mừng cho ngày hạnh phúc đôi đôi, tình yêu tuyệt vời của đôi bạn trẻ của chúng ta Công Minh cùng với Gia Hân đã được chính thức lên ngôi, lên nghệ vào trong. Thì ngay lúc này đây thì em cũng xin được phép kính mời tất cả quý vị, chúng ta sẽ cùng nhau mạnh dạn tiến thẳng về phòng máy, cùng đăng ký giao lưu, cùng hát, cùng ca để cho buổi tiệc ngày hôm nay có thêm phần ấm áp, sôi động, vui tươi và cũng như ý nghĩa hơn nữa. Thì một nhạc phẩm đầu tiên thì cũng xin được kính gửi đến tất cả quý vị chúng ta với nhạc phẩm đường mang tên Đừng Lo Nhé Có Anh Đây. Xin mời tất cả quý vị chúng ta sẽ cùng thưởng thức của hai ca khúc này. Mấy sau anh phải có ta, đừng lo nhé có anh đây mà. Nếu em thấy những khoảng trống trong lòng, thì đừng lo có anh luôn đỡ mong. Nếu mai sau gì chẳng như ý nguyện, nhưng tôi thường để vì anh ngày ngày. Bởi vì anh chỉ muốn thấy em vui, có ta vào cũng thấy vui lòng. Trái tim anh nơi chỉ có trắng tình, vì yêu em anh đâu cần còn tình. Vì giờ đây anh còn đang trắng say, nhưng vì em sẽ có ngày đổi thay. Mắt trắng đang đôi mình mới chung thuyền, một ngàn năm ta mới về chung lối. Đến người ơi em đã chỉ lắng lo, để tay nghịch em sẽ lên duyên thank you.
chậm thôi em ơi, anh không theo kịp em. Mà em đang yêu hay đang trêu đùa, vì trong tim anh chỉ có tên của em. Muốn nói với anh nhưng em e ngại, chỉ mất mấy giây con tim lỡ dài. Em rơi vào trong mơ mộng người biết không. Nếu đã lỡ yêu xin anh hãy là bên đó mỗi khi mi em ước nhờ. Lòng này em chẳng yêu ai như thế này. Xót mừng ngọt vào tới em, thắp ánh đèn bật tình yêu lên sao. Càng say anh lại càng yêu em. Nói từng lòng người cho em, nếu thích rồi thì đưa tay lên chờ. Nên giữ trong lòng chẳng vui đâu. Sao tim không nghe lời, giờ đôi tay em đang trong tay anh rồi. Do người, do say men hay do em say nụ cười. Đôi khi đành làm theo trái tim, lời một nốt này có đáng gì. Chỉ cần thức giấc không nhìn dòng người, bên em trong những đêm mưa tuôn rơi. Anh bỗng thấy cuộc đời xanh hơn. Và tình yêu lăn nhanh như thoi đưa, anh cũng chẳng biết chừng nào là vừa. Đưa em đến vùng trời yêu thương. Muốn nói với anh nhưng em e ngại, chỉ mất mấy giây con tim lỡ dài. Em rơi vào trong mơ mộng người biết không. Nếu đã lỡ yêu xin anh hãy là bên đó mỗi khi mi em ước nhờ. Lòng này em chẳng yêu ai như thế này. Gió cũng mừng ngọt vào tay em, tắt ánh đèn bật tình yêu lên sao. Càng say anh lại càng yêu em. Nói thật lòng người cho em, nếu thích rồi thì đưa tay lên chờ. Trong lòng chẳng vui đâu. Phải làm sao chuyện mình trâu cao, anh tính thế nào? Mà bà vừa nói với em, ngày mai có người qua xem, người ta muốn cưới em. Thấy anh mang trâu cao, nhanh nhanh đi qua nhà em. Sư giá hai bên nhất trí, để hai đứa vui hạnh phúc quá to. Về quê thì đâu có lo cơm cánh chua cá kho. Cuộc đời thiệt là hết đi, mình cưới nhau là đúng vậy. Giọt nước mắt rơi
Thank you.
Yeah.
Ngày chẳng cần yêu xa, nụ cười đẹp nhất
I'm not afraid.
suốt đời tình thắm sâu. Lòng cho trời ơi anh đã cây nhìn xe đến hoa màu lắm ngỡ tình mơ máu hồng nhớ tên lá thu trong rơi lá đêm mù
anh muốn bên em mãi sau này, muốn đưa em về đây cho thấy chữ thương quê hương đông đầy. Kìa kìa phía nơi đằng đông, cánh cò bãi lúa vàng chỗ bông, đã thương nhau một lòng thì dù mấy sông mấy núi chung lòng. Về đây thưa mẹ cha đôi em trao nghiêng bên hiên nhà, như báo đêm xuân kết thông gia, hai chúng ta sống chung một nhà. Nhanh hoa trao người thương dương hương tóc son khắp con đường, lá hoa reo cười sớm đằng đông còn nồng hơi sương. Nồng đang khai lấy nghĩa cao trầu, mình cùng thương nhau đến bạc đầu. Má ba vui lòng khi có em về mặn dâu. Rồi đây hai ta chung mái nhà, chứ yêu thương câu thật thà, khóm hoa luôn cà giữ mai đậm đà dậy nha. Về đây thưa mẹ cha đôi em trao nghiêng bên hiên nhà, như báo đêm xuân kết thông gia, hai chúng ta sớm chung một nhà. Nhành hoa trao người thương dương hương tóc son khắp con đường, lá hoa reo cười sớm đằng đông còn đồng hơi xưa. Rộng ràng cái lấy nghĩa cao trầu, mình cùng thương nhau đến bắt đầu. Má ba vui lòng khi có em về mặn dâu. Rồi đây anh ta chung mái nhà, chứ yêu thương câu thật thà, khóm hoa luôn cà giữ mai đậm đà dậy nha. Mình thương nhau bắt nhịp cầu, sẽ kết tơ hồng một lòng có nhau. Ngày sau mưa nắng dài dầu, tóc trắng mai đầu xinh giữ tròn cùng nhau. Này là này người ơi, sang xê hoàng cung, câu hát đưa dầu đưa nàng bước lên kia hoa. Phía xa xa gồm gàng pháo nổ rước dâu về nhà. Em về mặn dâu, rồi đây hai ta chung mái nhà, chứ yêu thương câu thật thà, khóm hoa luôn cà giữ mai đậm đà dậy. Bằng lòng anh sáng ngân ngang bưng theo cao
bởi quá thương em nửa năm rưỡi sang năm mừng ăn lên anh hút em về làm dâu. Anh nằm mơ trông thấy em váy hoa thật xinh, anh đứng bên cạnh em nhạc sập sình đám cưới đôi mình lên đến thiện cái tình là giật cái mình nhanh chân anh chạy sang nhà em xin thưa hai bác con muốn đón em về làm dâu mà còn hồn hú dìa tia má cho anh rước em về rồi hai bên phòng già chẳng cần cao xa chỉ cần đôi ta hết lòng chăm lo mong rồi ăn yêu em không lăng nhăng em ơi anh nói nghe nè anh thương em dữ dằn thay bối phá ngay liền đâu phiền lo ta bên nhau như diều gặp gió anh hứa sẽ
đông đúc bông chen đô thành dìu nhau về đây. Có em và anh với đôi bàn tay mình xây mái nhà, chỉ mong gần nhau đầu ba răng lông tới da. Sập sinh sập sinh thông tin thông tin em nghe lòng mình, cuộc đời bình bình về mà tình mình biết bao niềm vui. Có em về đây sống thôn ngày đêm rộn vang tiếng cười, kiếm thêm thằng tí thì còn gì tuyệt vời bằng anh. Năm sau sinh con đầu lòng, tụi em coi anh tính như vậy được không? Được em không? Ơi anh nói cho em nghe, bao nhiêu cô trong xóm hay lăm le, qua khôi đồng nội người đẹp cù lao thả môi thả tính, nhưng mà ai ai đâu kể. Tình cảm của anh là duy nhất, chỉ một lòng một dạ yêu em mãi về sau. Sông cỏ cạn hay sỏi đã có mòn như đất trời làm chứng, anh chẳng nuốt lời đâu. Trai miền Tây hiền lành và chất phái, chất phái thiệt tà dễ mến lắm em. Hỏi nhà trai, hỏi nhà gái có mặt trong ngày vui hôm nay, lời nói đầu tiên thay mặt cho gia đình của nam chú ông chúng tôi xin hân hoan vui mừng chào đón tất cả vị quan khách bên họ nhà gái đã đến với họ nhà trai chúng tôi. Lời nói đầu tiên thay mặt cho gia đình kính chúc mọi người bên họ nhà gái có một ngày tràn đầy niềm vui, an khang, thịnh vượng, phát tài thành đạt. Chàng có ta thiệt lớn chào đón họ nhà gái luôn vậy ơi. Và trước khi tiến hành làm lễ ngày hôm nay, con thay mặt cho gia đình cũng xin làm sướng ngôn duyên trong buổi lễ ngày hôm nay, có điều chi sơ xuất mong quý ông quý chú mình góp ý thêm cho phần lễ được thêm long trọng. Và trước khi tiến hành làm lễ, con thay mặt cho gia đình của nam chú hôn xin cáo lỗi cùng với tất cả vị quan khách bên họ nhà gái là mỗi nơi mỗi vùng có phong tục khác nhau, thành thử mỗi nơi nó có cái lễ khác nhau, quý vị mình thông cảm nha. Và để tiến hành làm lễ, chúng ta có những lễ như sau. Lễ thứ nhất đó là lễ gia tiên, lễ thượng hương, thượng đăng bãi đường. Lễ thứ hai, cô dâu chú rể sẽ ra làm lễ cử quyền thác tổ bà. Lễ thứ ba, dân rượu cho ông bà còn xin tiền. Lễ thứ tư, dân rượu cho cha mẹ. Lễ thứ năm, dân rượu cho dây cấp bác, bác xui, cô cậu, dì dưỡng, chú thím, dưỡng cô, dưỡng dì, bên nội, bên ngoại. Và phần cuối cùng đó là phần anh chị. Và để tiến hành nghi thức làm lễ đầu tiên, kính mời ông bà nam chú hôn chuẩn bị làm lễ gia tiên ạ. Rồi mình cho chàng hóa tay chúc mừng cho hai họ luôn gì ơi. Rồi mời hai bạn đưa tay gật đầu và đồng ý báo đỏ rượu cây ta xây đến trọn đời. Sầm sinh thông tin thông tin em nghe lòng mình, cuộc đời bình bình vậy mà tình mình biết bao niềm vui. Có em về đây sống thôn ngày đêm rộn vang tiếng cười, kiếm thêm thằng tí thì còn gì tuyệt vời bằng anh.
Rồi mời cô dâu chú rể dân rượu, mời bà nội nhận cháu dâu một ly, lấy chú rể một ly luôn nè. Bên tay tay này nhận chú rể luôn, tao bên đây dịnh cho ly rượu chú rể luôn. Rồi hôm nay cô dâu chú rể cũng dân rượu cho bà nội, cũng như cầu chúc cho bà nội phước như Đông Hải thọ tỷ Nam Sơn. Bà nội nhắm miếng rượu mừng vui cho hai cháu mình luôn bà nội ơi. Uống được mình nhấp môi. Bên đây có chú rể một ly luôn. Rồi bà nội cho cháu lại ha xá nè. Hai đứa để ly xuống ra ngoài chú rể nè, cưng cung tay xá bà nội hai xá. Cung tay xá bà nội hai xá. Xá lễ cung tay lên, cung tay lên cô dâu ơi, cung tay lên cưng à, cung tay xá hai xá. Cái nữa. Rồi, thằng bà nội đó. Rồi bà nội dĩnh quà lại cho anh chụp hình chụp bà nội ơi. Rồi cung tay xá thẳng ở trước hai xá đi hai em. Hai em xá thẳng ở trước hai xá. Rồi chú gửi một ly cô dâu một ly. Bên đây nè, bên kia chứ. Chú gửi nè, chú gửi dòng bên đây cô dâu nè. Cô dâu bên này đúng rồi đó. Rồi dịnh vô ly rượu mời ba mẹ nè. Thẳng rồi lên chú gửi ơi, ngó ra trước chụp hình nè. Rồi cái hai gì đó, rồi 1, 2, 3, cái nữa nè. 2, 3, 3 ơi, nhìn thấy con nè. Rồi hôm nay cô dâu chú gửi cũng dâng rượu cho cha mẹ để đền ơn báo hiếu, và người ta cũng có công như thế này. Công ơn sinh thành nuôi dưỡng cha mẹ người ta được ví như người ta thì có tổ có tông, như cây có cội như nước có nguồn. Cây có cội mới đâm chồi xanh lá, nước có nguồn mới thành biển rộng sông sâu. Người ta nguồn gốc từ đâu, có cha có mẹ rồi sao mới có mình. Và hôm nay là ngày vui của hai con. Hai con dâng rượu này cũng như cầu chúc cho cha mẹ phước như Đông Hải thọ tỷ Nam Sơn. Cha mẹ cũng có cốc uống mừng ngày vui cho con mình coi. Vô. Rồi lấy ly để xuống nè. Công ơn sinh thành nuôi dưỡng cha mẹ cho con nó lại ha xá nè. Cung tay xá lễ của dâu à, xá lễ hai xá. Cái nữa. Rồi mời cô dâu chú gửi chuẩn bị lốt hai ly khác mời dạ, luôn. Nhìn một tay thôi, ngó lên luôn. Ngó lên chú ơi. Nhìn hẳn cái máy con nè cô chú ơi. Dạ rồi 1, 2, 3 cái nữa nha. Rồi hôm nay cô dâu chú rể cũng dâng rượu cho cha mẹ vợ để đền ơn báo hiếu, và người ta cũng có câu như thế này. Công ơn sinh thành nuôi dưỡng của cha mẹ người ta được ví như công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Một lòng thờ mẹ kính cha, cho tròn chữ hiếu mới là đạo con. Và hôm nay là ngày vui của hai con. Xin chân thành cảm ơn ba mẹ vợ đã đưa tiễn cô dâu về chồng, cũng như cầu chúc cho ba mẹ phước như Đông Hải thọ tỷ Nam Sơn, cha mẹ cho con lại hai xá nè. Chúng ta sáng hai xá luôn hai em ơi. Rồi xong, tiếp theo là mở dân rượu mời đại diện luôn. Dịnh vô, ngó lên luôn nè. Nhìn cái máy giùm em nha. 1, 2, 3, cái nữa nè. Ok. Rồi hôm nay thay mặt cho gia đình cũng xin chân thành cảm ơn mấy chú mấy anh đã dính chút thời gian quý báu đến đây tham dự ngày lễ tân hôn của hai em ngày hôm nay. Trước khi dứt lời, thay mặt cho cô dâu chú rể cầu chúc cho tất cả quý chú anh mình dồi dào sức khỏe, mạnh ăn phát tài, phát đạt vạn sự như ý. Có mua vé số thì chúng bạc tỷ luôn nha. Rồi mình cho chặn cái tay hết ý luôn cả. Rồi cô chú uống miếng rượu xong mình chúc đôi lời cho hai em đó luôn. Gửi quà trước đi, rồi chúc vài câu luôn. Một chàng hóa tay thiệt lớn, trăm năm hạnh phúc cho cô dâu chú gửi luôn quý vị ơi. Vỗ tay quý vị ơi. Rồi xong, lui ra. Xích qua đây mẹ em chú nhé. Rồi, ok. Rồi, ngó lên luôn. Rồi, nhìn máy em cười lên nha. Rồi, 1, 2, 3, cái nữa nha. 2, 3. Rồi, mời cô dâu chú gửi bưng hai ly rượu mời đại diện bên ngoài nè. Đưa cô hôm nay luôn cần à. Rồi hôm nay là ngày vui của hai cháu dâng rượu này cho mấy dì mấy cậu cũng đến đây chung vui với hai cháu, cũng như cầu chúc cho tất cả quý vị với cậu mình dồi dào sức khỏe, tràn đầy niềm vui và tràn đầy hạnh phúc ha. Mấy cậu mình uống miếng rượu chúc mừng cho hai em đó luôn. Uống được mình nhấp môi à. Rồi mấy cô mấy dì mình có quà mình tặng, mình chúc vài câu cho hai em đó luôn. Đó, cậu năm nha. Cho hai con hạnh phúc.
rồi 21 là con Hiền của Thảo, kéo cháu ngoài của Thảo. Đây, chị Hai nè, chúc cả hai con trăm năm hạnh phúc. Rồi, thay mặt cho gia đình cảm ơn tất cả quý vị cậu luôn. Rồi, hai đứa phanh tay cúi đầu cảm ơn quý vị với cậu luôn cưng. Rồi, xong. Rồi, cái nhà nhìn má em cười lên nha. Cái nhà nhìn má em cười lên nha. Mẹ cười lên mẹ ơi. Rồi, 1, 2, 3 cái nữa nha. 2, 3. Rồi, rồi. Rồi, họ chưa, còn quay. Rồi, hôm nay Tứ Hải Linh Đình tuy là bốn biển nhưng chung một nhà. Hôm nay xin hợp trúc mai, tình chung một khắc nghĩa dài trăm năm. Phần làm lễ đến đây đã kết thúc, thay mặt cho gia đình cũng như thay mặt cho hai họ, cũng như cầu chúc cho đôi thông gia mình chọn được dâu Hiền và rể Thảo, cũng như cầu chúc cho đôi quy ương Loan Phụng Hòa Minh sắc cầm hảo hiệp trăm năm hạnh phúc và dạng sự như ý. Sớm phải có thằng của Tí cho ông nội ông ẩm cháu ông cười hí hí, quý vị nghe có lý cho chàng có tay hết ý quý vị ơi. Rồi mời hai anh xui bước tới bắt tay tình từ không gia từ hôm nay luôn. Hai anh xui bắt tay gặt gặt cái hai anh xui chào em. Ủa đâu mất tiêu rồi. Rồi mời hai chị xui bắt tay gặt gặt cái hai chị xui ơi. Rồi xui gia tay bắt mặt mừng trăm năm hạnh phúc đi đẹp lòng hai con. Phần làm lễ đến đây kết thúc. Một lần nữa thay mặt cho gia đình của họ nhà trai mời tất cả những khách bên họ nhà gái mình năn gót ngọc bước gót ngà ra dùng buổi tiệc thân mặt chung vui gia đình họ nhà trai chúng tôi, cũng như cầu chúc mọi người có một ngày tràn đầy niềm vui và dùng một buổi tiệc thật ngon miệng ha. Rồi mình cho chàng phó tay thiệt lớn chúc mừng hai họ luôn quý vị ơi, giỡn tay luôn quý vị. Ngọc Dầu cũng xin được kính gửi đến tất cả quý vị quý nhạc phẩm được mang tên Ôi Tình Yêu. Xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng lắng nghe.
gặp nhau. Bên em một thời gian thật lâu, sống trong tình yêu này mới bao la từ xa, mà sẽ không phải được sâu. Chắc em cũng buồn từ bên này, mắt mắt thật đi cho một đau lại, cho một đau lại. Dâu gãy bước ra cho em. Xin được phép hoan nghênh đồng nghiệp và chủ đón cùng quý vị quan khách đã đến có buổi lễ thành hôn chú rể Lê Công Minh, sáng viên cùng với cô dâu xinh đẹp Đoàn Gia Hằng. Và lời nói đầu tiên xin cho phép chúng tôi những lời chuyện chương trình âm thanh ánh sáng ban nhạc Quy Thuận phối hợp thực hiện chương trình dịch vụ thợ nấu Hồng Thấm xin được màn phép gửi đến tất cả quý vị lời kính chúc sức khỏe, lời cảm ơn chân thành và lời chào mừng nông nghiệp. Trên thế giới có rất nhiều kỳ quan, nhưng kỳ quan vĩ đại nhất đó chính là cha và mẹ. Nếu như bằng niềm tin và ý chí thì cha đưa ta đi vào cuộc sống, và với tình thương tràn đầy bao la của từ mẫu, mẹ dạy ta biết yêu thương và đồng điệu với cuộc sống này. Và tin chắc hẳn ngay giây phút này đây, ông bà nam nữ chủ ông hai họ của chúng tôi, họ đang rất là mong chờ hội họp để tiến thẳng về sân khấu ra mắt trước toàn thể quý vị. Và những giây phút đầu tiên, những giây phút thiêng liêng nhất, Ngọc Giờ xin được dành để giới thiệu đến những người đã có công bật bếp lửa yêu thương, cũng như bắt nhịp cầu nối để cho đời liên ương của chúng tôi chèo lái con thuyền tình yêu của mình cập đến với bến bờ hạnh phúc. Và đầu tiên xin được mạn phép kính mời về sân lễ ngay lúc này đây, ông bà nam nữ chủ ông họ nhà trai xin được kính mời ông Lê Văn Tuấn và bà Trần Trang Thị Quỳnh Giao là song đăng của chú rể Lê Công Minh của chúng ta. Một tràng pháo tay thật là nồng nhiệt để chào đón nào quý vị ơi. Và để cùng tiếp bước theo sau từ cô gái thật chân trọng về phía ông bà nam nữ chủ ông họ nhà gái xin được trân trọng kính mời tình yêu được bắt đầu từ đôi mắt. Và ngày hôm nay là ngày lễ thành hôn của chú rể Lê Công Minh sánh duyên cùng với cô dâu Đoàn Gia Hằng. Và ngày giây phút này đây, không để quý vị chúng ta phải chờ đợi lâu hơn nữa, xin mời tất cả quý vị hãy cùng nhau hướng mắt về nơi mà chúng tôi vẫn thường gọi là cổng hoa hạnh phúc, dành những tràng pháo tay thật là lớn, thật là dồn tan để chào đón đời biên ương đẹp nhất, lộng lẫy nhất và hạnh phúc nhất của ngày hôm nay. Ngày 11 tháng 3 năm Giáp Thìn
thì gia đình của ông Lê Văn Tuấn và bà Trần Thị Huỳnh Giao, ấp Long Hòa, xã Long Thuận, Hồng Ngự, Đồng Tháp đã chính thức kết tình thông gia cùng với gia đình của ông Đoàn Tấn Nhẫn và bà Trần Thị Mai Thuần, Cây Lậy, Tiền Giang. Và tình yêu tuyệt vời của đời viên ương của chúng tôi, Công Minh cùng với Gia Hân đã được chính thức lên ngôi, đến nghĩa vợ chồng trước sự chứng kiến và chúc phúc của tất cả quý vị. Thì ngay lúc này đây, đại gia đình hạnh phúc của chúng tôi xin được mạn phép cúi đầu gửi một lời chào rất tôn thể quý vị. Một lời chào trân trọng, tri ân, chân thành và sâu sắc nhất. Dạ vâng, và kính thưa quý vị đang nhấn chút thời gian quý báu của mình cùng đến đây tham gia, tham dự và để chúc phúc cho đời viên ương. Thì trong lúc tiếp đón cũng như chiêu đãi có điều kiện sơ sức, cũng mong quý vị chúng ta vì tình yêu ngọt ngào của đôi bạn trẻ mà nở một nụ cười bỏ qua cho. Một lần nữa thì xin được trân trọng cảm ơn tất cả quý vị rất là nhiều. Và để liên tục chương trình thì xin được phép mời đôi viên ương của chúng ta sẽ cùng nhau giờ gốc ngọc tiến về tháp rượu, bật nắp champagne khơi nguồn hạnh phúc. Tiến tới một bước cùng ly với nhau đi ạ. Xin chúc cho
rồi, nhắc môi đi ạ. Và kính thưa quý vị, thì ngay lúc này đây cũng xin được kính mời toàn thể quý vị xuống tay cùng nhau đóng thật đầy ly, dù đó là ly nước ngọt, ly trà đá hoặc là ly bia. Xin được kính mời toàn thể quý vị hãy cùng nhau đăng ly cao lên nào quý vị ơi, và cùng điểm với MC được không ạ? Chuẩn bị chưa? 3, 2, 1, vô đây. Xin được mời ông bà nam nữ chú hôm nay ngồi sẽ trao cho nhau một cái bắt tay thật là thân tình, gắn kết tình nghĩa thông gia của chúng ta. Rồi, dẫn anh xuôi xuống luôn, dẫn anh xuôi xuống luôn, dẫn anh xuôi xuống luôn. Rồi, tới nhà chị xuôi luôn. Và xin được phép mời đồng viên ông hãy cùng nhau đến với các bánh ngọt ngào của mình đi nào. Sai xòe ra, đã có những ngón tay đang chặt thức dậy mỗi sớm mai, ta sẽ thấy được từng một lần các bạn một lần yêu, hai lần các bạn yêu thật nhiều, ba lần các bạn trong ngày cưới, hạnh phúc trọn đời mãi mãi yêu em. Vâng ạ, xin được cảm ơn đôi viên ương rất là nhiều, và xin được mời hai bạn nguyện siết chặt tay chèo lái con thuyền tình yêu của mình sẽ cập đến với bên bờ hạnh phúc. Thì ngay lúc này đây, để minh chứng cho tình yêu ngọt ngào lãng mạn sâu sắc đó, xin được mời chú rể sẽ dành đến cho cô dâu một nụ hôn ạ. Quý vị hãy cùng nhau hướng mắt về sân khấu dành những tràng pháo tay thật là lớn nào được không quý vị ơi. Và ngay bây giờ thì xin được mời một tay của cô dâu sẽ đặt lên bờ vai vững chãi của chú rể. Cầm hoa tay kia dâu ạ. Đừng ngại ngần gọi tên em đi, đừng ngại ngần gọi tên anh đi, đừng ngại ngần gọi tên nhau đi, mình cưới nhau đi. Chẳng chờ gì trong ấy em đây, chẳng chờ gì vợ ơi anh đây, ngày tuyệt vời nào hơn hôm nay, mình cưới nhau ngay. Yes I do, anh sẽ mãi là chồng của em. Yes I do, em sẽ mãi là vợ của anh. Hôn nhau đi em còn chờ gì? Hôn em đi anh còn chờ gì? Từ nay về sau mình chung bước đi. Yes I do, anh yêu em hơn ngàn đắm say. Yes I do, em yêu anh trong từng phút giây. Yêu nhau đến mãi về sau, bên nhau đến khi bạc đầu, mình sẽ hạnh phúc dù ở nơi đâu, chỉ cần có nhau. Sẽ mãi là chồng của em. Yes I do, em sẽ mãi là vợ của anh. Hôn nhau đi em còn chờ gì? Hôn em đi anh còn chờ gì? Từ nay về sau mình chung bước đi. Yes I do, anh yêu em hơn ngàn năm say. Yes I do, anh yêu em trong từng phút giây. Yêu nhau đến mãi về sau, bên nhau đến bắt đầu, mình sẽ hạnh phúc dù ở nơi đâu, chỉ cần có nhau. Về đây cho duyên tình quê thêm đậm sâu, trầu cao thắm tươi, vất vả qua rồi mình đám cưới anh ơi, giang nhạc bập bùng rộn ràng mừng cô dâu mới. Quên nhau đã bao lâu rồi, tình ta càng thêm thiết tha mặn nồng, có anh có em chung lòng cùng xây đắp hạnh phúc ngày mai, duyên đường dài nếu thương thật lòng thì đâu ngại chi xứ xa. Em thưa mẹ cha em theo anh về, cho mình được nên duyên thành đôi. Chàng trai miền quê nỗi mương cắm câu, đồng xa ruộng sâu ngại chi dãi dầu, con em hiền ngoan nơi chốn xa hoa, chịu anh cái tính thiệt tha.
đám cưới miền Tây nơi thành đô theo anh về đây, cho duyên tình quê thêm đậm sâu trầu cao thắm tươi. Giấc giá qua rồi mình đám cưới anh ơi, giang nhạc bập bùng rộn ràng mừng cô dâu mới. Đây đây chú sao cứ bên sang thăm nâng ly chúc phúc, lứa đôi sang năm màu màu có trao cho tao ẩm ké được thì vô cái chứng minh bay bằng lòng. Họ hàng hai bên người ta người ca người hát rộn rã cười vui để kết thông gia cho em bên anh trọn đời. Chàng trai miền quê lội mương cắm câu, đông xa ruộng sâu ngại chi dai dầu. Con em hiền ngoan nơi chốn xa hoa, chịu ăn cái tính thiệt tha. Đám cưới miền Tây nơi thành đô theo anh về đây, cho duyên tình quê thêm đậm sâu trầu cao thắm tươi. Giấc giá qua rồi mình đám cưới anh ơi, giang nhạc bập bùng rộn ràng mừng cô dâu mới. Mình thương thật lòng tình duyên măng nồng, kết dây tơ hồng cho hai đứa nay thành đôi. Xin hứa một lời yêu mãi không thay đổi, trong cuộc đời này riêng mình anh về đây, cho duyên tình quê thêm đậm sâu trầu cao thắm tươi. Giấc giá qua rồi mình đám cưới anh ơi, giang nhạc bập bùng rộn ràng mừng cô dâu mới. Anh năm nay xuống trời, anh năm nay ơi buồn thấy em tự nhiên thắng đời. Em đang cô đơn thì bàn tay đâu đưa đây, tôi cũng như cho qua năm sau đám cưới liền tay đến ngày mùng hai có ai đi nhìn mà em ngờ đâu anh mang trầu cao quan nước châu luôn. Mai đi ta sang giàu quá xa to thì có đã muốn thắm thì nghe xe mặn nồng yêu thương lắm mơn mong đi thì còn chẳng chờ chi nữa ngày mình bên nhau. Anh yêu em như
rồi nha. Hết năm nay mà không thấy tôi mách ba bà mà ngành giờ. Tôi thức giấc lóng ngóng chờ ai, mong một mai anh tới mang theo điệu hò đưa ra. Mai đến ta về chung nhà, em sẽ lo trông dâu, nấu những bát cơm chiều chờ anh thế thôi. Trên dưới vui mừng ngày mình cùng chung đôi là ngày hai lăm ta uống rượu giáo bôi. Mình ở bên nhau cuộc đời vui lắm nha. Cột dây tơ xuyên hai đứa thương tay ra. Anh nói mai này em sẽ nôn cùng anh. Hỡi khoan hô khoan em nguyện yêu thật lòng. Mình ở bên nhau đời lại vui biết bao. Cột dây tơ xuyên hai đứa thương quán chay. Em đã đem lòng yêu lấy anh ơi chàng ơi. Lỡ mai về xa anh chờ em theo vơi. Cứ như ngày hội bò dê heo quay gà dầm hội 500 mâm bạn đầy mồi, đồ ăn vừa nóng vừa thổi, xe chở cả hàng đoàn theo anh về em sẽ không còn cực khổ. Nói là làm vô cái tính anh đàng hoàng, pháo hoa bấm nút là nổ, bóng kiên vang bạc nặng cổ, người chúc đến hàng ngàn cúi đầu ba lạy quỳ trước bàn thờ tổ. Cho em làm bà hoàng, xe nào em thích đổ đâu thì đổ, em hỏa thì thổ, nhà là phải có ruby bì hổ. Sẽ cưới rồi nha, hết năm nay mà không thấy là tôi mách ba bà mà ngành giờ. Tôi thức giấc lóng ngóng chờ ai à, mong một mai anh tới mang theo điệu hò đưa ra. Mai đến ta về chung nhà, em sẽ lo trông dâu, nấu những bát cơm chiều chờ anh thế thôi. Trên dưới vui mừng ngày mình cùng chung đôi là ngày hai lăm ta uống rượu giáo bôi. Mình ở bên nhau cuộc đời vui lấy anh ở chân ơi, lỡ mai
thẹn thùng làm chi bé ơi, em đừng đi đâu mình nên. Mình đến với nhau đi, cuộc tình mình giờ ấm no tự do. Ba má anh đã kêu tụi mình cua dính ai tiền tao sẽ lo. Ôi quá tuyệt vời, tụi mình là nhất trên đời. Thành tâm khấn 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 tạ ơn đấng trên đã cho con một cô gái xinh. Thank you.
làm dâu chứ đâu cần gì để ma giao to. Ba má anh đã kêu anh mày cưới đi tiền tao sẽ lo. Thôi quá tuyệt vời, tụi mình là nhất trên đời. Ngày đám cưới đã thật xinh, rước dâu đi về quê, pháo hoa đông đưa người thương. Đâu ai biết đâu duyên tơ hồng lại thầm mắt đông. Hai ba dâu đi khắp thế gian này chơi, em muốn đi đâu anh cũng chiều em tới đó. Hai bàn tay trước giờ chưa nắm mai, em cũng như tình đầu vì giàu anh thương em quá. Chạy ngoan đẹp đôi, năm nay ngày lành tháng tốt, anh thưa ba má qua hốt em liền. Chứ đâu để em phải chờ, héo hồn tiếng yêu phải mờ, từ ngày từng giờ mắt dần thanh xuân. Đám cưới linh đình và nhạc sập xinh đu đưa. Mấy cô làng bên, mấy anh làng trên cùng ngồi say xưa. Đám cưới miết vườn mình đãi bình thường chẳng cần cao sao. Có anh và em chúng ta cùng nhau sống đời trăm năm. Dây tơ đã chung môi, ý chơi đã sắp mình thành đôi. Ai cũng thì thầm cô dâu đẹp xinh, rước nàng về dinh là nhất rồi. Anh đây là cậu cả đất phù sa, còn em danh giá ngọc ngờ, hai ta bên nhau là đúng bài. Dâu môi ta nâng chén gu nồng, ngày cưới ta càng ly. Sông sâu biến tình chỉ mong tụi mình sống đời bên nhau chỉ thế thôi. Đưa tay để anh giật đưa nàng đi, ta đi khắp chốn trần đời này quay một vòng cũng về miền Tây. Đã mấy cái mùa trăng hôm nay chính thức mình được về bên nhau. Xe qua pháo nổ linh đình, cô ba chú tám giật mình như vậy sao? Anh là cậu cả đất phù sa, còn em là cô út đẹp nhất cái làng qua. Ai cũng khen mình đẹp đôi quá xá, mình làm đám cưới hạnh phúc ai bằng ta em ơi. Thành đôi ai cũng thì thầm, cô dâu đẹp xinh rước nàng về dinh là nhất rồi. Anh đây là cậu cả đất phù sa, còn em danh giá ngọc ngờ, hai ta bên nhau là đúng bài. Dâu môi ta nâng chén gu nồng, ngày cưới ta càng ly. Sông sâu biến tình chỉ mong tụi mình sống đời bên nhau chỉ thế thôi. Đưa tay để anh giật đưa nàng đi, ta đi khắp chốn trần đời này quay một vòng cũng về miền Tây.
cứ tới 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 bên đi em ơi, chờ chi ta cứ vui hết mình vì cuộc đời này giăng mãi giăng son. Tính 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 toán đi em ơi, cho nhà ta một thằng cu tí ấm bồng mà vui. Vậy ta đã chung mối, trời đã sắp mình thành đôi, ai cũng thì thầm cô dâu đẹp xinh rước nàng về Vinh là nhất rồi. Anh đây là cậu cả đất phù sa, còn em danh giá ngọt ngờ hai ta bên nhau là đúng bài. Dầu môi ta nâng chén gu nồng, ngày cưới ta càng ly xong sau biến tình, chỉ mong tụi mình sống đời bên nhau chỉ thế thôi. Đưa tay để anh dắt đưa nàng đi, ta đi khắp chốn trần đời này quay một vòng cũng về miền Tây. Thank you.
Cảm ơn cuộc đời đã mang anh đến bên đời em. Mau vui dọn ra
Nói vui